Chào các bạn, mình giới thiệu với các bạn món chè hạt dẻ nấu với đỗ và dừa rất lạ miệng và cực kỳ đơn giản. Lúc này giữa tháng 10 thì các cây hạt dẻ đang rụng nhiều và mình vừa mới đi nhặt được. Hạt dẻ đang còn tươi, vỏ rất ẩm và mềm thì mình lấy dao bóc từ cái phần mềm phía dưới hạt dẻ. Cái vỏ lụa mình cạo luôn cũng rất là dễ. Nếu bạn có hạt dẻ cứng khó bóc thì bạn có thể xem cách bóc của mình ở các video xôi hạt dẻ hay gà nướng hạt dẻ. Nếu có hạt dẻ tươi mà không ăn hết thì cũng nên bóc luôn ra rồi cho vào ngăn đá tủ lạnh để ăn dần. Khi mình bóc thế này rang luôn thì ăn nó cũng rất là bùi chứ nó không bị bở quá. Dừa mình thái nhỏ để cho vào, nếu có dừa sợi để rắc lên trên thì càng tốt. Khi mua dừa non để uống nước thì cùi dừa thì mình cất vào ngăn đá để tiện thỉnh thoảng nấu chè. Khoảng 3 lạng hạt dẻ thì nấu cùng với nửa lạng đỗ. Đỗ chỉ cần ngâm nước ấm 20 phút là nó mềm. Hạt dẻ thì bạn có thể cắt đôi hoặc để nguyên. Hạt dẻ nó cũng rất là nhanh dừ và nó nhanh dừ hơn là đỗ, cho nên là nếu bạn để nguyên thì cũng không ảnh hưởng gì. Mình đong ở đây là 1,5 lít nước. Mình đã đun nước sôi để cho vào cho nó nhanh. Có thể nấu hoàn toàn hạt dẻ không cũng được. Mình cho đỗ là bởi vì mình nghĩ là nhìn những hạt đỗ nhỏ nhỏ nó lấm tấm vàng vàng thì nó đẹp hơn. Sau chừng 20 hay là 25 phút nấu bằng lửa nhỏ thì mình thấy hạt dẻ đã dừ và cái vỏ lụa tự nó róc ra như thế này. Thế nên là cũng rút ra được một kinh nghiệm, tức là nếu mà mình lười bóc vỏ lụa ấy, thì mình cũng không cần phải bóc mà mình cứ đun dừ lên thì nó tự khắc chóc ra thôi. Và lúc đó thì sẽ lấy đũa nhặt ra từng cái một. Hạt dẻ nếu để nguyên cả hạt thì mình nghĩ là nhặt ra cũng không lâu lắm. Những cái ngách hạt mà lúc nãy vỏ nó bị kẹt lại thì bây giờ nó cũng róc ra hết. Xong mình sẽ múc ra 2 muôi nước để cho nó nguội, để tí nữa khuấy với bột cho nó khỏi bị vón. Mình lấy cái muôi này đong cho nó dễ luôn thì mình cần 1,5 muôi đường đỏ. Có thể thêm đường vani vào tùy các bạn. Nấu từng này đường thì cũng vừa phải, không ngọt lắm đâu nhưng mà cũng không nhạt. Các bạn có thể nấu bằng bột sắn dây hay là bột khoai tây hoặc bột năng cũng được. Nấu bằng bột sắn dây là chuẩn nhất và thường bột sắn dây nó hơi có mùi hoa bưởi rất là thơm. Bạn có thể cho 1 muôi đầy là vừa, sau đó mình lại cho thêm nửa muôi nữa thì nó hơi bị đặc. Nếu không muốn đặc quá thì không nên cho thêm nửa muôi này. Quấy bột sắn cho nó tan trong cái bát nước lúc nãy bỏ ra. Mình cho dần vào từng muôi một để xem nó đặc loãng như thế nào. Nếu mà thích loãng ở mức độ nào thì mình sẽ dừng lại, còn nếu muốn đặc hơn thì mình lại cho thêm vào. Khi mình đổ hết tất cả vào thì nó đặc như thế này. Sau đó cho dừa vào quấy đều là xong. Đây rồi, chè hạt dẻ và dừa đã hoàn thành. Mùi dừa rất thơm và thoang thoảng một chút mùi hoa bưởi của bột sắn. Có thêm mùi hạt dẻ nữa cũng rất là đặc biệt. Ngon quá, mình sẽ nếm thử một thìa. Ăn khi còn nóng như thế này nó không bị đặc lắm đâu, rất là vừa. Hạt dẻ rất dừ, nó cũng dừ bở như là hạt sen, thế nhưng mà hạt dẻ thì lại ngọt đậm hơn là hạt sen. Còn đây là hạt dẻ tươi mình vừa bóc ra và rang kiểu này cũng rất là ngon các bạn ạ. Hạt nó giòn dẻo, ở trong nó ướt chứ nó không bị bở bứ ra như là rang cả vỏ. Đây là hoa hạt dẻ các bạn ạ. Đang mùa hạt dẻ và hạt dẻ tươi rất là ngon. Chúng ta hãy sáng tạo thêm nhiều món mới cùng hạt dẻ các bạn nhé. Mình cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.